Xin chào toàn thể chị em và các bạn nhé. Thì hôm nay mình làm cái món kẹo đậu phộng, có nơi thì còn gọi là kẹo lạc hay là kẹo theo nèo. Món kẹo này trong dịp Tết đến xuân về, hầu ra nhà nào chúng ta cũng hay mua về để ăn, hoặc là chúng ta mua về để thắp hương ông Táo đó, rất là ngon. Cách làm thế nào để món kẹo đậu phộng sau khi làm xong nó có cái độ giòn tan, nó không bị cứng mà ăn nó vẫn thơm, nó vẫn giữ được cái hương vị của kẹo truyền thống. Thì bây giờ mình mời chị em và các bạn cùng mình vào để thực hiện cái món kẹo ngày hôm nay nhé. Thì để làm được mà món kẹo đậu phộng thì chị em các bạn cũng cần chuẩn bị cho mình một số cái nguyên liệu này. Thì trước tiên là đậu phộng nha chị em các bạn. Đậu phộng thì chúng ta chọn mua cái đậu phộng cái hạt nó cũng vừa vừa, đừng có to quá mà nó cũng đừng có nhỏ quá nhá. Đậu phộng nó còn mới, nó không có bị những cái hạt hư nảy mầm, mình ăn cái hạt nó vào nó đắng mà nó lại không ngon nhé. Thì đây là mình có ở đây là 600g đậu phộng. Thì kèm theo thì mình có thêm ở đây là 100g mè, 400g đường cát. Đường thì chúng ta tùy vào cái sở thích của chị em các bạn, muốn độ ngọt nó nhiều thì mình có thể tăng cái lượng đường lên, mà ít thì mình giảm cái đường xuống. Tuy nhiên để được một cái mẻ kẹo ngon thì chúng ta cần phải có một cái lượng đường phù hợp. Thì hôm nay mình sử dụng đây là 400g đường, 200g mạch nha. Thì mạch nha thì giúp cho cái món kẹo chúng ta làm ra nó có cái độ ngọt thanh hơn, nó giảm được cái độ ngọt của đường hơn. 2 thìa canh nước cốt tắc hoặc là nước cốt chanh chị em các bạn nhé. Mình cho cái nước cốt tắc, nước cốt chanh vào thì món kẹo của mình nó vừa giòn hơn mà nó cũng giảm được cái độ ngọt mà nó thơm hơn. 30g gừng, mình cho gừng vào để tăng cái hương vị cho món kẹo. Với lại gừng cũng rất là tốt, mình ăn cái gừng nó cũng giảm được cái ho và nó viêm họng. Và 150ml nước lọc bình thường nha chị em các bạn. Thì để làm kẹo thì chị em các bạn cũng chuẩn bị cho mình một cái khuôn. Mình có khuôn inox thì mình làm khuôn inox nhé, mình có khuôn nhựa thì mình làm khuôn nhựa. Thì thành phần nguyên liệu nó chỉ như vậy thôi chị em các bạn, nhưng cách làm thế nào thì mời chị em các bạn cùng tiếp tục xem video nhé. Trước tiên thì mình sẽ đi rang thơm cái phần hạt mè nha chị em các bạn. Hạt mè thì chúng ta rang cũng nhanh thôi chị em các bạn ạ. Chúng ta rang khi nào mà thấy cái hạt mè nó nổ tách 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 lên và mè nó đã chín rồi đó. Rồi hạt mè mình rang cho nó hơi ngả sang màu vàng, như vậy là được rồi đấy chị em các bạn nhé. Tiếp theo thì mình sẽ đi rang cái phần đậu phộng nha chị em các bạn. Mình cho vào đây một thìa canh muối nhé. Mình rang cho cái muối này nó nóng lên thì mình sẽ cho đậu vào. Thì rang đậu phộng thì nó không khó đâu chị em các bạn, nhưng nó hơi tốn thời gian một xíu nhé. Mình rang với thời gian lâu một xíu thì cái đậu của mình khi làm ra hạt nó phải giòn tan, mà để lâu nó không có bị cái hôi dầu đó chị em các bạn. Mình rang mà thời gian nhanh quá, tuy là nó giòn nhưng mà khi mình để lâu cái hạt đậu phộng nó sẽ bị hôi dầu, ăn nó không được ngon miệng nhé. Rang đậu phộng thì chị em các bạn rang với mức lửa nhỏ nhé, mình để mức lửa nhỏ để mình rang từ từ nhé. Chị em các bạn nhớ là rang lửa nhỏ, lâu lâu thỉnh thoảng chúng ta đảo để cho cái hạt đậu nó được nóng đều nhé. Sở dĩ mà mình cho thêm muối hạt vào đây để cho cái muối nó làm cho cái hạt đậu nó thơm hơn. Với lại muối nó cũng giúp tăng cái nhiệt độ lên để cho hạt đậu nó được nóng đều, thì nó được vàng và giòn đều hơn nhé. Để đậu rang được vàng giòn mà nó ngon thì chị em các bạn cũng cần phải rang cho mình tầm khoảng mức 25 cho đến 30 phút trên mức lửa nhỏ thì đậu của mình nó mới đạt chất lượng được nha chị em các bạn. Cái đậu phộng mình rang như vậy là được rồi đó chị em các bạn này. Bây giờ mình tắt bếp mình cho ra nhé. Rồi chị em các bạn để cái đậu phộng ở đây cho nó nguội tự nhiên nhé. Khi nào nó nguội hẳn rồi thì mình bỏ cái phần muối đi, rồi mình sẽ vò để tách cái phần vỏ lụa này đi chị em các bạn này. Nếu chị em các bạn mà thích ăn cái vỏ lụa này thì vẫn được, nhưng mà làm kẹo thì nó không được đẹp nhìn nó không được đẹp, cho nên mình bỏ nó đi nhé. Này, rất là giòn luôn chị em các bạn thấy không? Rồi mình sẽ đem cái đậu phộng này đi sảy bỏ cái phần vỏ lụa đi chị em các bạn nhé. Ở đây là cái đậu phộng sau khi mình đã làm sạch này, trông rất là ngon luôn chị em các bạn. Đặc biệt rất là giòn luôn chị em các bạn ạ, rất là thơm luôn. Trước khi đi nấu kẹo thì mình sẽ cho cái mè vào trong cái khuôn này chị em các bạn nhé. Để lát nữa mình nấu xong mình cho vào cho nó tiện luôn.
Thì với 100g mè này mình sẽ phân nửa ra, một nửa mình cho xuống đáy để một nửa lát nữa mình cho lên trên mặt nhé. Rồi mình dàn ra cho nó đều đều một chút chị em các bạn. Mình cho một lớp mè dưới này vừa nó thơm, nó đẹp mà để khi mình lấy kẹo ra nó cũng là dễ hơn. Chị em các bạn chuẩn bị cho một cái chảo hoặc là một cái nồi nhá. Mình cho vào đây là 150ml nước lọc, 400g đường cát. Mình chạy quậy cho cái đường này nó tan ra một xíu nha chị em các bạn. Mình nhớ là quậy khi mà mình chưa có bật lửa lên chị em các bạn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ bật lửa lên. Trong quá trình nấu thì mới đầu thì chị em đừng có quậy nhé, quậy nó sẽ bị lại đường đó. Chị em các bạn đừng có quậy cái đường này, mình lắc qua lắc lại như vậy để cho cái đường nó khỏi phải đọng như cái đáy, nó có thể nó cháy là được. Khi nào mà đường nó tan hết rồi mình lúc đó mình lại quậy nhé. Thì cái phần nước đường nó đã tan ra và nó cũng đã sôi lên rồi. Bây giờ mình sẽ cho cái gừng vào chị em các bạn nhé. Tiếp theo thì mình sẽ cho cái mạch nha vào nha chị em các bạn. Mình nấu cho cái nước đường nó hơi sánh lại thì mình sẽ cho cái phần nước cốt tắc vào nha chị em các bạn. Chị em các bạn nấu cho tới khi nào cái nước đường nó sánh lại nhá. Thì bình thường những cái người mà người ta nấu kẹo chuyên nghiệp đó, người ta chỉ ngửi mùi thôi là người ta biết được cái nước đường nó đạt đến cái mức độ kẹo rồi. Nhưng đối với mình thì mình phải dùng cái nước mình thử nha chị em các bạn. Mình thử bao giờ mà cái giọt đường nó tròn, nó không có bẹt nữa. Bây giờ nó chưa có được đâu chị em các bạn. Bây giờ mình thử cho chị em các bạn xem này. Mình lấy một chén nước nhé, mình cho vào. Nhìn là cái giọt đường nó giọt xuống, nó còn tan ra thế này là nó chưa có đạt đâu chị em các bạn. Bao giờ cái giọt đường nó giọt xuống mà nó đông, nó tròn lại thì cái nước đường lúc đấy nó đạt cái mức độ chuẩn để khi mình cho đậu phộng vào mình đem ra thì kẹo nó có cái độ giòn tan, mình ăn nó tan ở trong miệng, nó không có bị cứng nhá. Thì hôm nay mình chia sẻ cho em các bạn về cách nấu kẹo của truyền thống thôi, nhưng mà mình phải nấu sao để khi mình ăn cái miếng kẹo thơm, nó giòn, nó tan trong miệng, nó không có bị cứng. Thì nấu cái kẹo này thì nó cũng mất một chút thời gian, nhưng được cái nó đảm bảo an toàn. Mình muốn ăn cái hương vị gì thì mình cứ cho nó cái hương vị đây vào. Thì khi mình làm kẹo mình không có sử dụng chất bảo quản cho nên rất an toàn chị em các bạn ạ. Thì mỗi nhà chúng ta nhân dịp Tết đến xuân về đó, làm một vài cái món kẹo như thế này để ăn chơi, uống một ly trà có vị kẹo ngọt, vừa mang tính chất là dân dã lại vừa có cái hương vị của quê hương, rất là tuyệt vời luôn chị em các bạn ạ. Cái giọt nước đường nó tròn như vậy chị em các bạn này, đấy, nó tròn như vậy là đặt rồi chị em các bạn nhé. Mình lấy ra rất là dễ luôn, thấy không? Bây giờ thì mình sẽ cho đậu phộng vào nhé chị em các bạn. Mình trộn cho cái đậu phộng và đường nó đều nhau chị em các bạn nhé. Rồi khi mình trộn cho nó đều như vậy rồi, bây giờ mình sẽ cho kẹo ra khuôn nha chị em các bạn. Rồi mình dàn ra, dàn cho nó đều khuôn ra chị em các bạn nhé. Tiếp theo thì mình sẽ rắc mè lên nhé. Đây mình dùng một cái mặt phẳng mình ép xuống một xíu chị em các bạn nhé. Mình ép xuống để kẹo khi mình làm ra nó không có bị hỏng hỏng chính giữa. Thứ nhất là nó không được đẹp, với lại cắt ra nó không được ngon Đấy, mình ép xuống một xíu. Rồi bây giờ thì mình để cho kẹo nó nguội đi để mình sẽ cắt kẹo nha chị em các bạn. Bây giờ nó còn rất là nóng luôn. Rồi kẹo đậu phộng sau khi mình cũng đã để cho nó hơi nguội ra rồi chị em các bạn này. Đấy. Bây giờ mình sẽ lấy kẹo đây để mình cắt nhé. Mình cắt khi kẹo nó còn hơi nóng nóng thì nó dễ cắt, để nó nguội quá nó giòn nên nó khó cắt chị em các bạn. Đấy, bây giờ nó cũng bắt đầu hơi cứng lại đây chị em các bạn này. Mình phải cắt em có lát nữa là nó cứng quá cắt không được.
Rồi đây là cái thành phẩm kẹo đậu phộng hay là kẹo lạc hay còn gọi là kẹo theo nèo của mình chị em các bạn nhé. Trông rất là ngon luôn này. Đây, kẹo rất là giòn luôn chị em các bạn. Thì cái này á, mình uống với lại trà nóng thì cực kỳ ngon luôn. Đặc biệt cái thời tiết mà hơi se lạnh một xíu nữa, mình làm cái món kẹo lạc này để ăn thật là tuyệt vời luôn chị em các bạn. Thì hy vọng rằng qua video này chị em các bạn làm được thêm những cái món kẹo ngon cho nhà mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại chị em các bạn trong những video tiếp theo.